Đây là phần mộ của nhạc sĩ Lam Phương, tên thật là Lâm Đình Phùng, sinh năm 1937 tại Kiên Giang và mất năm 2020 tại Hoa Kỳ. Ông là một nhạc sĩ nhạc vàng nổi tiếng và được biết đến qua các ca khúc Kiếp Nghèo, Thành Phố Buồn, Phút Cuối, Biển Tình.